Giữa thế giới ngày càng hỗn độn bởi những âm thanh hỗn tạp và lời nói dối được sơn phết bằng vỏ bọc sự thật, sự hiện diện của một người phụ nữ nhỏ bé nhưng đầy nội lực, mạnh mẽ, thẳng thắn như một ngọn đèn trong đêm, không những soi sáng lối đi mà còn khiến những bóng tối phải chùn bước. Chị là chủ kênh YouTube Thích Ăn Chay, một cái tên nhẹ nhàng nhưng chứa đựng tinh thần bất khuất. Người phụ nữ ấy không phải tu sĩ, không khoác áo nâu sòng, không có quyền lực giáo hội hay chức danh Phật học, nhưng lại là một trong những tiếng nói chân thực, dũng cảm và đáng tin cậy nhất trong thời điểm mà sự thật đang bị bóp méo từng giờ, từng phút. Chị ăn chay trường không chỉ vì lý do sức khỏe hay đạo đức động vật, mà vì đó là một cách giữ giới, giữ tâm, giữ một đời sống nhẹ nhàng không sát hại, không oán thù. Nhưng đừng nghĩ ăn chay khiến chị yếu đuối hay nhu mì. Ngược lại, chính sự thanh tịnh từ thực phẩm giúp chị nhìn rõ bản chất của những chiêu trò, những âm mưu bôi nhọ được dàn dựng tinh vi bởi những cá nhân mang danh nghĩa vì đạo Pháp, vì dân tộc, nhưng thực chất lại chỉ vì lợi ích cá nhân, vì lượt xem, vì túi tiền. Trong số đó, không thể không nhắc đến những đoạn video xuyên tạc, cắt ghép, bịa đặt trắng trợn nhằm công kích một vị tu sĩ hành đạo trong im lặng, Sư Minh Tuệ, người khất sĩ đi bộ giữa nắng gió Ấn Độ, không mang theo gì ngoài lòng từ và bình bát xin ăn. Một trong những kênh thường xuyên tung ra các video tiêu cực, giật gân là YouTube của Đoàn Văn Báo. Những hình ảnh được cắt cúp, những lời bình luận cố tình gây chia rẽ, dựng chuyện để thỏa mãn trí tưởng tượng bệnh hoạn và khao khát sự nổi tiếng. Nhưng không phải ai cũng im lặng. Và người dám đứng ra nói, anh sai rồi và tôi sẽ nói cho anh biết vì sao anh sai. Chính là chị. Không gào thét, không mạt sát, không rủa xả. Chị dùng lý trí, lập luận, tư liệu, dẫn chứng và trái tim đầy từ bi của một người Phật tử chân chính để vạch ra từng lớp ngụy biện, từng thủ đoạn đằng sau cái gọi là phản biện. Chị không bảo vệ một con người. Chị bảo vệ sự thật. Chị không bênh vực cá nhân. Chị giữ gìn sự trong sạch của chánh pháp. Như Đức Phật từng dạy, sự thật là điều không thể bị che giấu. Dù trong sương mù, dù giữa bóng tối, ánh sáng của sự thật sẽ luôn tìm được lối ra. Và chị chính là một trong những ngọn đèn góp phần thắp lên thứ ánh sáng ấy, để những ai đang hoang mang, đang bị cuốn theo làn sóng thông tin hỗn độn kia có cơ hội được tỉnh thức. Nhiều người nói chị đẹp, đúng vậy. Nhưng không chỉ đẹp ở hình dáng cao ráo, gương mặt sáng sủa hay phong thái đĩnh đạc. Cái đẹp khiến người ta nhớ mãi là ánh mắt quả cảm khi nhìn thẳng vào sự sai trái, là chất giọng nhẹ nhàng nhưng vững chắc khi nói về lẽ phải. Chính vì thế, mỗi khi chị xuất hiện trong một video phản biện hay phân tích, hàng vạn người đều chăm chú lắng nghe. Không phải vì chị la lớn hơn ai, mà vì chị nói điều đúng, nói điều thật, và nói bằng trái tim đã bỏ xuống oán thù, nhưng vẫn không chấp nhận sự lừa lọc. Có lần, chị kể câu chuyện Đức Phật bị người đời sỉ nhục khi đang ôm bát khất thực. Dù bị mắng nhiếc thậm tệ, Ngài vẫn điềm nhiên bước đi, không phẫn nộ, không đáp trả. Người kia tức giận hỏi tại sao không phản ứng. Đức Phật trả lời bằng một câu làm rung động cả thế gian. Nếu ai đó mang đến cho con một món quà mà con không nhận, thì món quà ấy vẫn thuộc về người kia. Chị dùng câu ấy để nhắn gửi đến những kẻ đang dựng chuyện. Tôi không nhận món quà của các anh, nhưng tôi sẽ cho người khác thấy đó là món quà đầy độc hại và hãy cảnh giác trước khi họ vô tình cầm lấy. Sự hiện diện của chị như một lời nhắc rằng thời đại nào cũng cần những con người dám nói, dám làm, dám đứng lên không vì quyền lợi bản thân mà vì niềm tin chung. Như nhà văn Victor Hugo từng viết, chân lý là thứ duy nhất không bao giờ sụp đổ. Chị giữ gìn chân lý bằng cách không để nó bị chôn vùi trong im lặng. Mỗi lời chị nói, mỗi luận điểm chị đưa ra đều dựa trên công lý, đạo đức và lòng yêu thương. Người ta thường hay nhầm lẫn giữa lòng từ và sự yếu đuối, nhưng chị là minh chứng rõ ràng nhất cho thấy lòng từ có thể là thanh kiếm sắc bén nhất chống lại cái ác. Dalai Lama từng dạy, hãy tử tế bất cứ khi nào có thể, và luôn luôn có thể. Sự tử tế của chị không nằm ở lời nói mềm mại, mà ở sự lựa chọn bảo vệ lẽ phải, kể cả khi điều đó mang lại rắc rối, kể cả khi có người đe dọa, vu khống hay nhục mạ. Chị đã chọn không cúi đầu. Chị chọn làm người giữ cửa, giữ cho cánh cửa chân lý không bị đóng lại bởi những kẻ mưu lợi. Một vị cao tăng Trung Hoa từng nói, người tu chân thật là người không cần ai bênh vực. Nhưng nếu thế gian để mặc cho kẻ xấu hoành hành, thì phàm nhân sẽ không còn cơ hội tiếp cận người hiền. Chính vì vậy, chị lên tiếng.
Chị biết sư minh tuệ không cần ai bảo vệ, nhưng chị cũng biết nếu sự thật không được nói ra, người nghe sẽ bị dắt đi lạc hướng. Có người từng hỏi chị không sợ bị trả thù sao? Chị cười, sợ chứ, nhưng tôi sợ hơn khi im lặng để sự thật bị giết chết mỗi ngày. Một lần khác, chị trích dẫn lời của Martin Luther King, sự im lặng của người tốt còn đáng sợ hơn tiếng la hét của kẻ ác. Đó là lý do chị không im lặng. Và cũng chính vì vậy, chị trở thành biểu tượng thầm lặng của hàng vạn người đang hoang mang giữa ma trận thông tin, giữa hàng loạt kênh YouTube đạo danh Phật Pháp để câu view, dựng drama, xuyên tạc, bịa đặt, dẫm đạp lên tấm lòng của hàng triệu Phật tử đang tìm đến ánh sáng giác ngộ chân chính. Có người gọi chị là người đàn bà thép, có người bảo chị là chị Hằng của Phật giáo thời mạng xã hội. Nhưng chị chẳng cần danh xưng. Chị chỉ muốn giữ lấy một điều. Đừng để những gì Đức Phật dạy trở thành thứ bị buôn bán, bị lợi dụng, bị làm xấu đi bởi những kẻ khoác áo đạo đức nhưng tâm đầy uế chược. Chị không xây chùa, không tổ chức pháp hội, không nhận cúng dường, nhưng chính chị đang hộ pháp theo một cách rất thực tế, giữ cho nhận thức của cộng đồng không bị đầu độc. Chị từng nói, giọng trầm xuống, nếu ai đó chê bai tôi có thể bỏ qua. Nhưng nếu ai đó xuyên tạc về những người đang giữ giới, sống giữa rừng, không có điện thoại, không có sân si, thì tôi không thể im lặng. Một câu nói đơn giản, nhưng ẩn chứa sức mạnh đạo lý lớn lao. Vì lẽ đó, chị không chỉ phản bác Đoàn Văn Báo một lần, mà nhiều lần, có khi là phân tích video giả mạo, có khi là chỉ ra từng lập luận sai lệch. Chị không dùng ngôn ngữ hằn học, chỉ dùng lý trí và sự thật. Và rồi, điều kỳ diệu đã xảy ra. Hàng chục ngàn người gửi thư cảm ơn, hàng trăm video khác dẫn lại lập luận của chị, và hàng loạt Phật tử quay lại nhìn nhận đúng về tăng đoàn của Sư Minh Tuệ. Không phải vì chị nổi tiếng, mà vì chị kiên định, không lung lay trước cám dỗ, không sợ hãi trước đe dọa. Một người phụ nữ bình thường, ăn chay, sống đơn giản, nhưng làm được điều mà cả một bộ máy truyền thông cũng không làm được. Giữ cho sự thật được tôn trọng. Nếu bạn đang nghe tới đây, xin đừng chỉ ghi nhớ tên của chị. Hãy nhớ tinh thần của chị. Tinh thần của một người con Phật chân chính, không run sợ, không cúi đầu và không bao giờ để cho cái sai được bình yên mà lớn lên trong sự im lặng của cái đúng. Hãy sống như chị, ăn chay nhưng không yếu đuối, hiền lành nhưng không im lặng, tỉnh thức nhưng không quay lưng trước sự giả dối. Vì chỉ khi mỗi chúng ta dám nói ra điều đúng, thế gian này mới còn chỗ cho sự trong sạch.